Hallelujah. Hallelujah. Yếu quá. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So I say God loves you. Các bạn nói sao ạ? Các bạn trả lời I sao? love you too. I love you. I love you too. I love you too. Not I love you too. Nếu mà tôi nói God is good thì gì nói sao? All the time. All the time. Phải không ạ? God tên God. Nhỏ quá. God is good. All All the time. God is good. All the time. Cho chúng tôi một tay. Tôi có câu hỏi cho quý vị. Ai ở đây là đấng đáng được tôn thờ và ngợi khen hiện diện ở đây? Ai? Chúa chúng ta phải không ạ? Ai là đấng cứu chuộc chúng ta? Ai là đấng yên ủi chúng ta? Ba ngôi Đức Chúa Trời đang hiện diện ở đây mà quý vị không vỗ tay à? Vỗ tay! Hallelujah! Cảm ơn Chúa. Tôi trân trọng cảm ơn bà mục sư Quảng Diện. Bye. Đã có nhã ý mời vợ chồng chúng tôi qua dự đại hội và đồng thời là được chia sẻ lời Chúa ở đây. Đây là lần đầu tiên tôi được đứng ở đây, thật là vinh dự, và đó là ân điển dồi dào của Chúa ban cho con cái của Ngài. Luôn luôn chúng tôi tôn thờ và ngợi khen Chúa. Ngài luôn luôn ban chúng tôi ân điển dồi dào. Amen không ạ? Xin cảm ơn Chúa. You guys, good afternoon, brother, sister in youth. I will say in Vietnamese a little, okay? And that's how after that I will say in English. Tôi muốn gửi lời xin lỗi đến các bạn trẻ là tôi muốn nói chút xíu về tiếng Việt trước khi mà tôi giảng bằng tiếng Anh. Xin cảm ơn Chúa vì chúng ta hết lòng cảm tạ Chúa vì ngày hôm nay chúng ta gom bó lại với nhau ngày hôm nay ở đây. Tôi lại thực qua Úc này và thông công với gia đình yêu dấu của tôi là người cô duy nhất của tôi là cô Phạm Thị Xuân Lan ngồi đây ạ. Các anh chị em yêu dấu của tôi là anh Nhật, anh hai của tôi. Và cuối cùng hồi nãy mục sư Quảng Diện có nói là con cưng của cô quý tử. Mời anh Quy đứng lên nè. Cảm ơn anh Quy. And Quy, cô của tôi là người ảnh hưởng rất là lớn vào chức vụ của vợ chồng tôi sau những năm tháng hầu bị Chúa, và là tăng trưởng thuộc linh, giúp đỡ cho tôi rất là nhiều trong công việc mà giống như là về cả về thần học nữa. Dạ, ông Tịnh tức là chồng của bà Xuân Lan ở đây. ông Tịnh là husband của bà Xuân Lan. Dạ. Cảm ơn Chúa thì quý vị đã dẫn dắt và dìu dắt tôi trong suốt quãng đường mà tôi theo Chúa là ở Hội Thánh Việt Nam, là Hội Thánh của mục sư Đinh Thiên Tứ, Từ Lý Vương á, là tên là Việt Nam ngày xưa đó. Trắc trở, nhưng mà chúng tôi là sau khi mà Chúa làm cho Hội Thánh Từ Lý Vương tan ra thành những hội thánh nhỏ, người ta gọi là underground church hay là Hội Thánh tư gia. Chúng tôi là phải đi trường giáo một cách bí mật, và cô tôi, chỉ có mình cô tôi thôi là đã cứu được 400 linh hồn về với Chúa. Trên trời đó, trên thiên đàng á, chắc là lớn lắm. So the treasure of my auntie in heaven is so big. Tôi chỉ ước ao là khi mà trở về với cô tôi, chúng ta một ngày nào đó cũng phải trở về đó. Thì tôi chỉ ước ao ở trên đó, trên thiên đàng thì tôi sẽ được ở trong nhà cô của tôi. I wish that one day when my auntie come to heaven and I also come to heaven, I wish that I will stay in her house in heaven. Tôi muốn chia sẻ một chút xíu nữa thôi về ước ao hay là khát vọng cháy bỏng của mình. I want nói rằng hãy đi môn đồ hóa muôn dân. Because Jesus said, go and disciple. Hãy làm phép báp têm nhân danh ba ngôi Đức Chúa Trời. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Holy Spirit. Yeah. Sau đó là dạy tất cả mọi người hãy gìn giữ từng lời một mà Chúa Giêsu đã rao truyền, đã giảng dạy chúng ta trong Kinh Thánh. And teach them keep all what I have teach in Bible. Và đó cũng chính là lý do mà hết thảy chúng ta có mặt tại đây ngày hôm nay. And that is the reason that's why we are here today. Quý vị muốn thành môn đồ hóa muôn dân không? Thành một người trưng bày không? Một người ra đi nói về tình yêu của Chúa cho mọi người không? Do you want to disciple others? Do you want to bring people to Christ? Amen. Amen. Cảm ơn Chúa.
Bởi vì tôi tin chắc là sự hiện diện quý vị ở đây tức là biểu hiện tình yêu của quý vị đối với Chúa. Because I'm convinced that your presence here today to show the love that you love the Lord. Và qua đó năng quyền hành động của Đức Chúa Trời qua Chúa Giêsu Christ, Chúa chúng ta sẽ thực thi ngay tại hội thánh này là lan truyền ở tất cả khu vực này và đón thật là đông người tới để thờ phượng Chúa với chúng ta. So that the power of the Lord through Jesus Christ in this church will spread out His name and save a lot of people in this area. Amen không ạ? Tôi tin chắc là công việc quý vị đang làm đó là một sự đầu tư chắc chắn vào thiên đàng. I convinced that what you are doing now is you invest in heaven. Và sự đầu tư quý vị không có lỗ đâu. And it's never fail. Bởi vì quý vị đầu tư vào đúng chỗ và Chúa rất là trân trọng và Chúa đánh giá cao sự cố gắng và sự nỗ lực của quý vị ở nước Chúa ngay tại thành phố West này. Because your investment is highly considered in the sight of the Lord. Vợ chồng chúng tôi cũng muốn đóng góp một phần nào đó về công việc Chúa ở thành phố West này. Me and my wife, that's him. I want to serve the Lord in this church. Để mà hoàn tất ơn kêu gọi của Chúa trên cuộc đời của vợ chồng chúng tôi. To fulfill the call of the Lord upon to their life. Và đó là lý do mà tôi có mặt ở đây ngày hôm nay để làm ống dẫn cho Chúa mà truyền đạt lời của Ngài đến từng quý vị. So that's the reason I'm standing here to be a blessing channel. Quý vị có tin vào lời Chúa là lời sự sống không ạ? Do you believe that the word of the Lord is the living word? Lời Chúa mà là tự do, hạnh phúc và sự sống miên viễn cũng như là hải thị ở tương lai không? The word of the Lord bring freedom, happiness and eternal life. Nguyện xin lời Chúa Ngài đã ban phát ra thì Ngài sẽ gìn giữ lời của Ngài cho tới cuối cùng làm trọn lời của Ngài. May the word of the Lord when spread out will keep and fulfill what it said. So guys, the youth, you feel bored now? So các bạn trẻ có cảm thấy boring chưa? Sorry, now I would like to speak in English. So now he will speak in English. But I mentioned about wife, so I. Nhưng mà em nói về bà xã của em. Mục sư nói tiếng Anh. Nhưng mà buổi sáng nay á, hồi sáng hôm qua tôi đưa vợ tôi đi về thì lúc nào cũng thẫn thờ hết. Anh Phát á, và cô Ánh đâu rồi? Cô Ánh là cô chọc tôi hết á, nói mất hồn rồi. Yesterday morning when my wife come back to Vietnam and since then I have lost. Có một câu nói là người đi sao ạ? Một nửa hồn tôi mất, một nửa hồn tôi lại dại khờ. Their poem say that one when go away, one stay, half of that person's soul is dead. Oh, amazing! Không ngờ là một sư dịch luôn cả thơ luôn. It's amazing quá. Một sư translate even the poem. That's so poem. That's so good. Okay. Tôi nói với lại quý vị đó là thật ra là quý vị suy bụng ta rồi bụng người. I told them that you just take your heart and. Nhưng mà thật ra tôi nói có miệng thôi. Nhưng bụng tôi thì sầu lắm. Yes. Okay, I would like to introduce you. Very handsome interpreter. Give him the big hands, please. Tôi xin giới thiệu người thông dịch rất là đẹp trai. Xin vỗ tay. Actually, I thought Philam or Miss G will translate for me, interpret for me, but now very surprised. Our senior pastor will Tôi nghĩ here rằng with us. cô Chi sẽ dịch cho chúng tôi, nhưng mà rất là ngạc nhiên khi mục sư đứng đây. Lý do duy nhất tại cô Chi giờ này đang ở Việt Nam. So I believe that this is a tremendous privilege for us to be here this afternoon. Tôi tin rằng đây là một đặc ân rất lớn để tất cả chúng ta hiện diện hôm nay. But before we begin with any further speaking, và trước khi chúng ta nói nhiều hơn, I would also like to go to the Lord in prayer. Và tôi muốn cầu nguyện. I would ask you to pray too. Và tôi muốn yêu cầu tất cả các bạn trẻ cũng như quý vị cầu nguyện nữa. For there is so much going on this afternoon.
để cho tất cả mọi điều đang diễn tiến trong buổi trưa hôm nay. There's so much you don't understand. Và có rất nhiều điều mà chúng ta không hiểu. Oh, maybe somebody angry. Và cũng có thể có người đang giận nữa. I'll tell you where I'm coming from first. Tôi sẽ nói với các bạn tôi từ đâu đến trước. I'm from Vietnam. Tôi đến từ Việt Nam. I'm a pastor from the Methodist Council. Tôi là mục sư ở trong mục sư đoàn của giáo lý. I'm a general secretary for the 34 churches around the nations. Và tôi là người đang tổ chức điều hành cả 24 church dịch trong hệ thống của 34, sir. 34, sorry, 24. Oh, so if he not correct, please. No, sorry. Just corrected. You're so humble, so modest. Một sư rất là khiêm tốn. Yeah. Đừng khen nữa. So, but my background was not pastor. My background was engineer. Nhưng mà trong quá khứ của tôi không phải là mục sư, tôi là một kỹ sư. I am an engineer for the telecom post office, about 10,000 workers and engineers and technicians. Tôi là kỹ sư cho truyền thông, viễn thông Việt Nam, có cả hơn 10.000 công nhân. And I got master business administration too. Và tôi có về cử nhân thạc sĩ về thương mại, quản trị kinh doanh. I worked for telecom post office about 12 years. Và tôi làm việc cho viễn thông Việt Nam khoảng 12 năm. But I quit everything. I went to Philippines to study theology. Nhưng tôi đã bỏ hết mọi sự để đi đến Phi Luật Tân và học thần học. My father said, cha tôi nói rằng, you crazy. Mày ngu quá, mày điên rồi. Because you got the high salary, the top salary of the nation. Bởi vì con đang có lương quá cao. 12-year engineer. 12 năm kỹ sư. But when you come back here, nhưng khi con trở lại đây, no salary, không có lương. Persecution, bị bắt bớ. No job, không có việc làm. Police officer always follow you. Và công an luôn luôn sau lưng. That's true. Và đó là sự thật. They come to my house many times. Họ đã đến nhà tôi rất nhiều lần. And they want to torture my father. Và họ bắt bớ, tra tấn luôn cả cha tôi. They said, why? Oh, your son come to study theology. Tại sao con của anh lại đi học thần học? That's nonsense, that's meaningless. Nó là vô lý, vô nghĩa. Why don't you study a doctor, study to be a physician, study to be a higher engineer or a doctor of education, something like that? Tại sao không học để trở thành bác sĩ? Tại sao không học những cái ngành cao hơn về kỹ sư hay là trở nên là những tiến sĩ gì đó? You know why? Các bạn có biết tại sao không? That's because the communist country. Tại vì ở đó là xứ cộng sản. They glorify what? Tại họ tôn vinh ai? They glorify the materials. Họ chỉ tôn ca tụng vật chất. And people richer. Và chỉ nể phục những người giàu. Oh, so after that, I went to Korea. I set up or established churches for the labor workers. Và sau đó thì tôi đi đến Đại Hàn và gây dựng những hội thánh ở đó. About 2 churches, I am assistant for the bishop. Và có 2 hội thánh mà tôi làm trợ tá ở tại đó. Bishop of Seoul. Giám mục ở tại Hán Thành. Because in Methodist, we from Anglican from the Catholics, so we keep the tradition. We have bishop. Tại vì giám lý thì đó từ xứ An Lê và giám lý của An Lê là đến từ cái nguồn gốc của nó là Catholic, tức là Công giáo. So God gave me the chance to study higher education like a doctorate degrees in that's the programs between the Washington DC and the Seoul, Korea for the church leaders. Và do đó thì tôi đã học chương trình cao hơn tiến sĩ giữa hệ thống liên lạc giữa Mỹ và Đại Hàn về cái bằng cấp này. So when I usually preach as a dying man to a dying man. Và cho nên khi tôi giảng thì tôi giảng giống như là người đang giải chết đối với cái người đang giải chết. Why? I'm a die, you die too. Tại sao? Bởi vì chúng ta đang chết và các vị cũng đang chết. I will remember in Galatians chapter 2 verse 20. Tôi nhớ đến Galati đoạn 6 phải không? Đoạn 2 câu
Đoạn 2 câu 20. Đoạn 2 câu 20. Dạ bỏ lộn câu này rồi. Yeah. I have been crucified with Christ on the cross. Tôi đã bị đóng đinh vào thập tự giá với Đức Christ. I no longer live, but Christ lives in me. Mà tôi sống không phải là tôi sống nữa, nhưng Đức Christ sống trong tôi. So the life I live in the body, nay tôi còn sống trong xác thịt. I live by faith in the body, in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Là tôi sống trong đức tin của con Đức Chúa Trời, là Đấng đã yêu tôi và đã phó chính mình Ngài vì tôi. So when I around the nation to preach, cho nên khi mọi người đang tập trung lại của quốc gia để mà giảng, whenever I preach as I never preach again. Tôi giảng giống như là đây là lần giảng cuối cùng của tôi. But now I will tell you things. Và bây giờ thì tôi sẽ kể cho các bạn. You will misunderstand. Các bạn sẽ không hiểu đâu. I will tell you things that you so angry with me. Tôi sẽ nói những điều mà các bạn sẽ giận tôi đó. You will deny it. Hoặc là các bạn sẽ chối từ nó. You will say that Pastor, you have no right to tell me what I'm telling you. Hoặc là các bạn sẽ nói tôi rằng tôi không có cái quyền hạn nào để nói điều đó cho các bạn hết. But before I come to any conclusion what is being said here this afternoon, nhưng mà trước khi đến phần kết luận như vậy trong buổi trưa hôm nay, I want to make a question for yourself. Tôi muốn đặt câu hỏi cho các bạn about the preaching. Về sự giảng. Do you think preaching is necessary? Các bạn có nghĩ rằng sự giảng là cần thiết không? Do you think preaching is important? Các bạn có nghĩ rằng sự giảng là quan trọng không? Yes or no? Yes or no? Yes, yes. Do you think preaching is dangerous? Các bạn có nghĩ rằng giảng dạy là nguy hiểm không? No. You say no. And you? No too. Oh, so you misunderstand. Như vậy là các bạn không hiểu gì cả. Maybe you say, Pastor, you talk about persecution in Vietnam. Nhưng mà khi nói về sự bắt bớ ở Việt Nam, maybe you mention about that. Có thể là một sư của quý vị có nói về chuyện bắt bớ ở Việt Nam. No, that's true. Okay, but I never mentioned about that here. Nhưng mà đó là sự thật, nhưng tôi sẽ không nói điều đó ở đây. Actually, the Bible say right now, false teachers will undergo the great condemnation. Cho nên cái người giảng hay là những thầy giáo sư giả thì sẽ bị những sự đoán phạt rất là nghiêm ngặt. I am in a great deal of trouble. I have every right to do this with fear and trembling with God. Cho nên khi tôi giảng dạy thì tôi làm việc này trong sự sợ hãi, trong sự kính sợ Đức Chúa Trời. If what I tell you is not true, nếu tôi nói với các bạn những điều không có đúng, I will stand condemned before God someday. Tôi sẽ phải ứng hầu trước mặt Chúa và bị đoán xét. But if I tell you what is true today, nhưng nếu tôi nói những điều đúng hôm nay, so you are the one with the cause of fear and trembling, not me. Như vậy thì chính quý vị sẽ là người sợ hãi chứ không phải là tôi. Because if I correctly interpret the passages of the Bible that I'm going to tell you today, vì nếu khi tôi giảng dạy lời Chúa một cách đúng đắn hôm nay, it is as though God was speaking through a man. I'm a tool of God. Tôi là một cái dụng cụ của Chúa. So God was speaking through a man. Và Chúa dùng để như một dụng cụ để nói. And your problem will not be with me. Và vấn đề là nếu các bạn không ở với tôi, and it will be God, thì sẽ không. You will be God in His word. Các bạn phải cùng với Chúa với lời của Ngài. So the only one question I tell you before early. Cho nên câu hỏi mà tôi đã nói từ lúc khởi đầu. And is the man stand before us? Có phải là chúng ta phải? Is the man stand before us is a false teacher? Có phải là cái người đang đứng nói chuyện với quý vị là giáo sư giả không? Is he telling us the truth? Có phải người giảng dạy đó nói chúng ta nghe là những điều đúng không? If he is telling us the truth, there is nothing matters, nothing else matters. Nếu ông ta nói những điều đúng thì là không có vấn đề gì. Except confirming our lives do that truth. Người đó sẽ xác định cho đời sống chúng ta phải làm theo chân lý. So let's go to the Lord in prayer. Chúng ta hãy đến với Chúa và cầu nguyện.
I don't know what you pray here is you can pray loud or you can pray Không biết là quý vị có cầu nguyện cách nào, cầu nguyện lớn tiếng hay nhỏ tiếng. Okay, just pray. Chúng ta cầu nguyện. Let's pray. Our Father in heaven, Ôi lạy Cha chúng con ở trên trời, I am so small, chúng con thật nhỏ bé. and you are great God. Chúa là Đức Chúa Trời vĩ đại, But you are so beautiful, Father. nhưng Ngài là một người cha thật hiền lành. You are omnipotent, you are omnipresent, you are everywhere. You are now here with us. Ngài là Đức Chúa Trời toàn năng, Ngài là Đức Chúa Trời vô sở bất tại, Ngài ở khắp mọi nơi. And you look into our heart, our spirits. Và Ngài nhìn vào trong đáy lòng chúng con và trong tâm hồn chúng con. You know, now I give all to you, Lord. Và giờ đây chúng con tận hiến tất cả cho Chúa. Our hearts as an aroma flying to heaven, to the altar. Trái tim chúng con dâng cho Chúa giống như thức hương có mùi thơm bay lên tòa thánh. Please come down here amidst and noise and clamor activities here with us. Xin Chúa hiện diện ở nơi đây và ban ơn cho chúng con. And bless us in this evil and imperfect world, this life. Và ban phước cho chúng con trong một thế giới không có hoàn hảo này. So please, you know, and in your sovereignty, I beg you, Lord. Và trong sự tối thượng của Chúa, chúng con này xin Ngài. I beg you before the throne of God. Con kêu cầu Chúa trong trước ngôi thiên ân của Chúa. That you would be gracious to us. Xin Chúa nhân từ độ lượng với chúng con. Please open our hearts, our mind, our soul, our spirit. Xin mở lòng, mở mắt, mở trí, mở trái tim chúng con. Even we can't do it. Ngay cả khi chúng con không làm được. Oh Lord, preach on us. Xin Chúa giảng dạy cho chúng con. Grant us repentance. Giúp cho chúng con biết sự an. Grant us faith, hope, love. Xin cho chúng con có đức tin trong tình yêu thương. And bless us in the new year 2017. Và ban ơn cho chúng con chúc phước trong năm mới 2017. Lord, for your own glory. Chúa ơi, vinh hiển thuộc về Chúa. For the sake of your own great name. Cho về danh của Ngài. Do this now here, right now, please. We Hãy pray. làm điều này trong chúng con đang cầu xin. In the mighty name of the Lord Jesus. Trong danh của Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. Thanks, Lord. So I know all of you love the Word of God. Tôi biết rằng tất cả quý vị đều yêu lời Chúa. Why don't we open the Bible now? Tại sao chúng ta không mở Kinh Thánh bây giờ? Psalm, right? Thi Thiên 50:15. 50:15. It is easy to memorize. Rất là dễ để nhớ. Learn by heart. Học từ trong. Can you read again, please? Có thể quý vị có thể cùng đọc một lần nữa không? Trong ngày gian truân, hãy kêu cầu ta sẽ chạy cứu ngươi và Chúa sẽ cứu ta. Can you read it by heart? Quý vị trong ngày đọc từ read it by heart. từ trong đáy lòng. Trong ngày gian truân, hãy kêu cầu ta sẽ giải cứu ngươi và ngươi sẽ hỡi ta. call on me in the days of troubles, O Lord. Trong ngày gian truân, hãy kêu cầu cùng ta. Have mercy on us, O Lord. Hãy thương xót con, ô Chúa ơi. When you say that, Lord will save you. Khi quý vị nói điều đó, God will deliver you. Chúa sẽ giải cứu quý vị. God will right now, right here, be with you. Và ngay bây giờ ở đây, Chúa cũng sẽ ở cùng các bạn. So when the troubles come in, do you pray to the Lord? Như vậy thì khi khó khăn rắc rối đến, các bạn có cầu nguyện với Chúa không? Today we will find out the meaning of this verse. Hôm nay chúng ta sẽ cùng suy gẫm đến những ý nghĩa của câu Kinh Thánh này. So through this imperfect world, ở trong một cái thế giới không có hoàn hảo, we learn something about the troubles, the sufferings, the tragedies, the problems. Trong thế giới không hoàn hảo, chúng ta sẽ học được những điều về sự đau khổ, sự hoạn nạn và những tai vạ sẽ xảy ra. I know all of you just like some very easy to listen to, something like positive thinking, like prosperity, like richie, like something successfully
striving, something like that. Tôi thì theo tâm lý thường tình thì người ta chỉ thích nghe những nói về những điều về sự giàu có, hạnh phúc, thịnh vượng, chứ không thích nghe về những sự hoạn nạn, tai họa. Problems or failures is not good, right? Những cái nan đề, những sự thất bại là những điều không tốt. But if you want to be the best one, best in the world, the champion, Nhưng nếu các bạn muốn trở nên là những lực sĩ, là những người thành công in the spirituality, ở trong sự thuộc linh, you should learn how to get up, how to stand up after falling out the bike or on the ground. các bạn phải học làm sao cái cách để đứng dậy và tiếp tục để mà hành động, giống như người lái xe đạp bị ngã xuống thì sẽ đứng lên. And actually, you have to learn about the nature of God too. Và các bạn cũng sẽ học về bản chất của Đức Chúa Trời. You have to learn about the nature of man too. Và các bạn cũng sẽ học về bản chất của con người nữa. Why? Because this world is so imperfect world. Tại vì thế giới này là thế giới không có hoàn hảo. This is not only one color. Nó không phải là chỉ có một màu. Pink color. Không phải màu hồng. Girls, you like pink, right? Có phải phụ nữ thích màu hồng không? No. You like pink. Okay. We have the dark, the blue, the gray color. Chúng ta có rất nhiều màu tối, màu xám, vân vân. So you don't accept any kind of gospel like have you doesn't make you weaker. Có lẽ chúng ta sẽ không thích về phúc âm, tại vì có những điều dạy phúc âm làm cho chúng ta yếu đuối hơn. Like a prosperity gospel, you know. Đó là những cái giáo lý phúc âm về sự thịnh vượng. Before John Austin, I love him very much. I usually preach many thousand sermons about the prosperity sermons in Vietnam. Tôi thích Augustine và những bài giảng của ông về sự thịnh vượng ở Việt Nam. But this is like a bait of demon, the Satan. Nhưng đó chỉ là những cái miếng mồi ngon của Satan. Make you weaker. Làm cho các bạn trở nên yếu đuối hơn. You amen? You amen? Maybe not amen. Maybe. Okay, so we turn back to this verse about the suffering, about the disaster, about the tragedies of life. Cho nên chúng ta trở lại với câu này để chúng ta suy nghĩ về những cái sự tai họa, sự đau đớn, cũng như là những cái hoạn nạn sẽ đổ ra trong cuộc đời. There's one thing when they come here, I saw many people use the cell phone, the tablet, many kind of just look into the cell phone or look into each other. Khi tôi đến đây thì tôi thấy có rất nhiều người chỉ có cầm trên tay cái cell phone hay là cái smartphone rồi cứ tập trung vào đó. Don't look into their eyes, your couple eyes. Không có nhìn ngay cả thẳng vào mặt của người bạn của mình nữa. I hope you can learn information, a lot of information, and in Vietnam too. Và tôi hy vọng rằng các bạn nhờ đó mà có thể học được rất nhiều tin tức hay thông tin. Just study is good. Smartphone is good for you. Smartphone. Don't play game, okay? Video game on smartphone. Đừng play game ở trong điện thoại thông minh. This is waist high. The question about this. I remember the historical flooding in Vietnam few months ago. Tôi nhớ đến có những cái sự bão lụt mà nổi tiếng ở trong lịch sử Việt Nam. And do you know about that? Các bạn có biết những điều đó không? That happened in the middle country, from the middle country. Những bão lụt ở miền Trung. And also in the north, in the south. Và ngay cả ở miền Bắc và cả ở miền Nam. That raised the question like this. Và câu hỏi là như thế này đây. Why are there natural disaster or calamities that cause so much suffering in our lives? Tại sao mà những cái thiên tai đã xảy ra để làm đau đớn quá nhiều người? Also, this morning I heard about Florida. 5 people were killed and 3 were seriously. 9. Yes, a lot of people was in another man causing trouble, right? Sáng hôm nay tôi đã nghe tin tức ở Florida ở Mỹ đã có tai nạn và có khoảng 9 người đã bị thương. And a couple of months ago, my mom died. Và nhiều tháng trước thì mẹ của tôi qua đời. And that raised the question for me too. People asking. Và điều đó là gợi cho tôi những cái
thắc mắc. That's the question when they was young, very little boy. Và câu hỏi đó tôi đã có từ lúc tôi còn rất nhỏ. There is a God. Có Chúa không? If God is good, Nếu Chúa là tốt, then why did it happen? thì tại sao những điều này xảy ra? Why our beloved relatives or father, mother die or the trouble coming? Tại sao những người mà mình thân yêu nhất lại bị qua đời hay là bị trong những cái cuộc đời đau khổ? In your life, I believe that some people come, like atheistic people come and ask you, if your God is good, why did it happen? Why you lost that is? Và trong cuộc đời của quý vị, chắc hẳn quý vị cũng đã từng kinh nghiệm, sẽ có người đến và hỏi mình rằng tại sao nếu Chúa tốt mà những chuyện này này. If you can explain that, I will come to the church with you. Nếu quý vị có thể trả lời được câu hỏi đó, tôi sẽ đi nhà thờ với quý vị. Can you answer that question? Các bạn có trả lời được câu hỏi đó không? Why are there so much suffering in life? Tại sao có nhiều sự đau khổ? Why are there so much troubles? Tại sao có quá nhiều rắc rối trong cuộc đời? Can you explain that? Các bạn có giải thích được nó không? Not mention about the tsunami in Asia that killed or took over more than 200,000 lives. Ý là không nói đến những cái cơn sóng thần tsunami mà đã từng xảy ra trước đây. Earthquakes around the world. Động đất toàn thế giới. So that killed the countless number of people. Những cái tai họa đó đã giết với những cái số mà không thể đếm được. I have bringing this question around the world to ask many scholars, many thinkers, many professors, senior pastor, bishop, many people. Tôi đã có dịp để mang cái câu hỏi này đến toàn thế giới, có những giám mục, có những người lãnh đạo tôn giáo, có những người nhà tư tưởng gia, vân vân. Even in the Buddhist one, Buddhism. Ngay cả những người của Phật giáo. They call the reverends like a very high position in a pagoda. Ngay cả những cái người gọi là làm chức sự rất là cao trong Phật giáo. Thà đại đức hòa thượng, something like this. Có những người giống như là. But they admit that I have no answer. Nhưng mà thật sự thì tôi không nhận được câu trả lời. Yesterday I met some people, our relatives, come to my aunt's house. Và ngày hôm qua thì có rất nhiều thân nhân của tôi đã đến nhà. And there's a Buddhist one. They said, và có một người Phật giáo. Because of the karma. Bởi vì những cái tai họa đó là đến từ nghiệp chướng. You know karma? Các bạn có biết karma nghĩa là gì không? In the Bible we can explain that like you reap what you sow. Ở trong Kinh Thánh thì giải thích chữ đó là các bạn sẽ gặt những gì mà các bạn gieo. Like tooth for tooth, eye for eye. Là răng đền răng, mắt đền mắt. But when I asked him, nhưng mà khi tôi hỏi anh ta, why many people die at the same time, 2,000 people die at the same time, how can you explain about that? Tại sao trong một tai họa mà có quá nhiều người, ngay cả 2.000 người trở lên chết cùng một lúc? He remained silent. Và anh ta đã im lặng không trả lời được. Because the karma, why getting together the same situation people and die at the same time? Tại vì khi nó đó là nghiệp chướng thì làm sao nó lại vạ lây cho tất cả mọi người khác. So how can we explain this through the Bible? Như vậy thì làm sao chúng ta sẽ giải thích được câu hỏi đó qua cái câu Kinh Thánh này, qua Kinh Thánh? Very easy. Rất là dễ. With God. Với Chúa. With God, nothing is possible, right? Với Chúa thì không có gì là bất khả. Amen. Amen. With God, nothing is possible. So, I would like to remind you the story in the book of Job. Tôi muốn nhắc nhở các bạn về câu chuyện của ông Job. I would like you open the Bible, please, right now. Tôi muốn mời quý vị có thể nếu được thì mở Kinh Thánh. Tôi có để sẵn trong này, quý vị có thể tìm được. And I asked somebody, can you read for me, please? Just 22 Xin mời mọi người tình nguyện để đọc toàn bộ câu Job đoạn 1. Why we have to read the whole chapter? Why? Tại sao mà phải đọc cả đoạn 1 này? Because we want to catch the whole ideas. Vì chúng ta muốn học hết tất cả những cái sự suy tưởng ở trong đó. We don't want to say none of us have a completed question for the suffering. We don't want to say that none of us, nobody have an answer for the suffering. Tôi